Bạn gặp những khó khăn gì sau những thay đổi về xin giấy phép lao động cho người nước ngoài? Quy trình, cơ quan tiếp nhận giấy phép lao động cho người nước ngoài. Những thay đổi có khiến bạn gặp những trở ngại hay không? Thì hôm nay Ngân sẽ lên một clip để hướng dẫn cho bạn những thủ tục xin giấy phép lao động mới nhất theo hình thức trực tuyến tại Cổng Dịch vụ Công Quốc gia. Đây là thông tin về thủ tục cho người nước ngoài tại Việt Nam từ Tân Văn Lan Travel. Trước tiên thì anh chị nhân sự lưu ý giúp Ngân về những thay đổi về xin giấy phép lao động được áp dụng từ ngày 18 tháng 9 năm 2023. Thứ nhất là về chấp thuận sử dụng người lao động nước ngoài có thay đổi về biểu mẫu. Thứ hai là cơ quan tiếp nhận và xử lý, đó là Sở và Cục Việc làm. Cái thứ ba là bằng cấp không cần phù hợp với vị trí công việc mà chỉ cần là bằng cấp đủ 4 năm, tốt nghiệp hoặc là chứng chỉ tương đương, nhưng mà lưu ý phải đủ 4 năm. Và tiếp theo là về trưởng phòng hoặc là vị trí tương đương thì sẽ được làm giám đốc điều hành, chỉ cần 3 năm kinh nghiệm thôi. Còn đối với việc kết hôn thì người nước ngoài sẽ không cần phải xin chấp thuận sử dụng lao động người nước ngoài nữa. Thay vào đó sẽ xin xác nhận miễn giấy phép lao động ngược lại quy định cũ. Hộ chiếu, photo nguyên quyển, đóng mộc công ty là được. Giấy phép lao động cũ được thay thế cho xác nhận kinh nghiệm. Giấy phép còn hạn hay là hết hạn thì tùy từng địa phương áp dụng. Giấy phép lao động khi mà đã gia hạn một lần rồi thì có thể cấp mới tiếp, chỉ cần khám sức khỏe như gia hạn thôi. Trường hợp cấp lại hiện nay thì không cần xin chấp thuận nữa. Đối với doanh nghiệp được cấp lại giấy phép kinh doanh thì đối với giấy phép lao động thì sẽ được thực hiện cấp lại. Trước đây thì đổi tên công ty thì mình phải xin lại giấy phép mới. Người lao động nước ngoài khi mà họ làm việc linh hoạt theo nhiều tỉnh của một công ty thì họ chỉ cần xin một giấy phép lao động thôi, thì xin tại Cục Việc làm nhé. Điều kiện để người nước ngoài xin giấy phép lao động tại Việt Nam: thứ nhất đó là đủ 18 tuổi trở lên và có đầy đủ năng lực hành vi dân sự. Thứ hai là có tay nghề, chuyên môn và kỹ thuật, và đặc biệt là đầy đủ sức khỏe theo đúng quy định của Bộ trưởng Bộ Y tế. Thứ ba, không phải là người đang trong thời gian chấp hành hình phạt hoặc là chưa xóa án tích, hoặc đang trong thời gian bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo pháp luật Việt Nam và pháp luật của nước ngoài. Có văn bản xác nhận chấp thuận sử dụng người lao động nước ngoài, trừ những trường hợp không phải xác định nhu cầu sử dụng người lao động nước ngoài. Thì để chuẩn bị hồ sơ một cách đầy đủ và chính xác nhất thì trước tiên mọi người cần nắm hết những cái thông tin thay đổi như Ngân đã chia sẻ ở phía trên. Sau đó để mình có một bộ hồ sơ hoàn chỉnh hơn nha. Ngoài những hồ sơ pháp nhân của công ty thì tùy vào vị trí và chức vụ của người nước ngoài làm việc thì bạn sẽ chuẩn bị theo từng chức vụ và từng vị trí cho phù hợp nhé. Đối với lại người nước ngoài khi mà làm ở vị trí nhà quản lý thì cần chuẩn bị những hồ sơ như sau. Thứ nhất đó là giấy phép kinh doanh của công ty. Thứ hai đó là điều lệ công ty. Thứ ba là hộ chiếu người nước ngoài, photo nguyên quyển và đóng mộc. Thứ năm đó là quyết định bổ nhiệm nếu có. Còn đối với vị trí là giám đốc điều hành thì thứ nhất đó là giấy phép kinh doanh công ty. Thứ hai đó là quy chế hoạt động của công ty. Thứ ba đó là hộ chiếu người nước ngoài, photo nguyên quyển và ký mộc. Thứ năm, quyết định bổ nhiệm nếu có. Nếu người nước ngoài làm tại vị trí chuyên gia thì những hồ sơ như giấy phép kinh doanh của công ty. Thứ hai đó là hộ chiếu người nước ngoài, photo nguyên cuốn và đóng mộc. Thứ ba đó là quan trọng nhất, đó là bằng đại học đủ 4 năm hoặc là bằng cấp từ thạc sĩ trở lên. Thứ tư đó là xác nhận kinh nghiệm 3 năm. Còn đối với trường hợp vị trí lao động kỹ thuật thì ở trường hợp này thì sẽ không yêu cầu về bằng cấp, nhưng ngược lại sẽ đòi hỏi về xác nhận kinh nghiệm 5 năm và một chứng chỉ đào tạo 1 năm. Ngoài ra cũng như những bộ hồ sơ khác thì cần giấy phép kinh doanh công ty và hộ chiếu sao y nguyên quyển, ký mộc công ty nhé. Đối với nội dung quan trọng nhất ngày hôm nay đó là nội dung về quy trình xin cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài. Đầu tiên đó là bước 1, bạn cần đăng thông báo tuyển dụng lên website của Dịch vụ Việc làm hoặc là Bộ Lao động. Sau đó đợi khoảng từ 15 cho đến 20 ngày. Bước 2, sau 20 ngày kể từ ngày đăng tuyển thì bạn sẽ nộp chấp thuận sử dụng lao động người nước ngoài và thời gian xử lý đó là từ 2 cho tới 3 tuần. Bước 3, sau khi nhận được tờ giấy chấp nhận sử dụng lao động người nước ngoài thì bạn sẽ chuẩn bị những hồ sơ còn lại như khám sức khỏe, lý lịch tư pháp, ảnh, thẻ và hộ chiếu sao y để nộp cấp phép, thời gian xử lý là từ 2 cho tới 3 tuần. Bước 4, sau khi được cấp giấy phép lao động thì công ty sẽ gửi hợp đồng lao động gốc về Sở Lao động và Thương binh và Xã hội để báo cáo tình hình sử dụng lao động 6 tháng một lần.
Bắt đầu từ quy trình số 2 thì chúng ta sẽ nộp online trước, sau đó nộp hồ sơ giấy cùng với mã hồ sơ. Nộp trong ngày hoặc là nộp trong những ngày làm việc liền kề. Và bây giờ Ngân sẽ hướng dẫn mọi người xin chấp thuận sử dụng lao động qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia nha. Người nước ngoài làm việc tại tỉnh nào thì chúng ta sẽ nộp hồ sơ tại tỉnh đó. Ví dụ ở đây khách hàng của Ngân có xin cấp giấy phép lao động làm việc tại Long An thì các bạn truy cập vào đường link dịch vụ công của Long An. Chọn tài khoản được cấp bởi Dịch vụ Công Quốc gia. Chọn USB ký số, bấm đăng nhập. Chọn tên công ty của bạn tại danh sách chứng thư số. Nhập mã PIN, bấm đăng nhập sẽ ra giao diện này. Bạn chọn nộp hồ sơ trực tuyến. Tại từ khóa nhập giải trình, chọn thủ tục, báo cáo giải trình nhu cầu, thay đổi nhu cầu sử dụng lao động người nước ngoài và bấm nộp hồ sơ. Tiếp theo, tại mục thông tin người nộp, đây là phần thông tin công ty bảo lãnh người nước ngoài. Cần lưu ý các mục có dấu sao đỏ và thông tin bắt buộc bạn phải cần điền. Tiếp theo là mục thành phần hồ sơ. Nếu thông tin công ty lần đầu bảo lãnh người lao động nước ngoài thì tại mẫu 01. Nếu công ty có sự thay đổi về người lao động nước ngoài như tuyển dụng thêm thì cần sử dụng cả hai mẫu. Bạn có thể tải về điền form mẫu trước để quá trình nộp hồ sơ online của bạn sẽ nhanh hơn. Bạn sẽ tải file lên phù hợp theo tên giấy tờ. Về việc bạn có thể mặc định, đồng ý và tiếp tục. Bạn điền đầy đủ thông tin theo yêu cầu nha, đồng ý và tiếp tục. Chọn hình thức nhận kết quả, đồng ý và tiếp tục. Sẽ hiển thị những thông tin bạn điền để kiểm tra lại một lần nữa. Check xong thông báo, bạn sẽ kéo xuống cuối trang để nhập mã xác nhận. Tích vào mục này và nộp hồ sơ. Như vậy là Ngân vừa hoàn thành xong thủ tục hướng dẫn cho các bạn xin chấp thuận sử dụng lao động rồi. Tiếp theo, Ngân sẽ hướng dẫn mọi người bước nộp hồ sơ giấy phép lao động nha. Quay lại trang chủ để chọn loại thủ tục. Tại từ khóa nhập giấy phép lao động, chọn mã thủ tục 2.000205. Bấm nộp hồ sơ. Mục thông tin người nộp, đây là phần thông tin công ty bảo lãnh người nước ngoài. Cần lưu ý các mục có dấu sao đỏ là thông tin bắt buộc bạn cần phải điền. Tại những giấy tờ mà Ngân đã hướng dẫn mọi người chuẩn bị ở trên mục biểu mẫu hồ sơ, điền lại thông tin doanh nghiệp một lần nữa. Sau khi điền thông tin xong, bấm đồng ý và tiếp tục. Chọn hình thức nộp hồ sơ và hình thức nhận kết quả. Chọn phương án thanh toán và đồng ý tiếp tục. Bạn sẽ kiểm tra thông tin đã khai và form tải một lần nữa. Check xong thông tin, bạn kéo xuống dưới cuối trang để nhập mã xác nhận. Tích vào mục này, thanh toán và nộp hồ sơ. Để kiểm tra tiến trình hồ sơ của bạn, chọn quản lý hồ sơ đã nộp. Hy vọng rằng với video hướng dẫn nộp hồ sơ cấp giấy phép lao động này thì các anh chị nhân sự công ty sẽ nộp hồ sơ một cách dễ dàng hơn. Còn nếu có vướng mắc gì thì hãy liên hệ ngay cho Tân Văn Lan để được hỗ trợ nhé.